Làm thế nào để đối diện với những lựa chọn một cách bình an? Đây là câu hỏi tôi thường xuyên nhận được. Và cũng có thể đó chính là câu hỏi mà bạn đang tự hỏi mình ngay lúc này. Trên thực tế, trong công việc giáo dục và khai vấn của tôi, hầu hết các tình huống khó khăn mà các học trò mang tới tham vấn với tôi về bản chất đều liên quan đến việc phải lựa chọn, đi tiếp hay dừng lại, từ bỏ hay tiếp tục chiến đấu, đam mê hay ổn định. Đây chỉ là một vài trong số rất nhiều những ví dụ có thể kể ra. Con người chúng ta trong những khoảnh khắc ngồi nhìn lại cuộc sống của mình, chiêm nghiệm lại hành trình đã qua, có thể sẽ có những điều khiến ta không khỏi thở dài thốt lên: mình lẽ ra đã phải, hoặc giá mà khi ấy. Những suy nghĩ, những cảm giác nuối tiếc là điều hoàn toàn dễ hiểu, bởi dường như chúng ta luôn cảm thấy mình sẽ chỉ có thể chọn một trong hai. Mình chỉ có thể chọn một ngã rẽ. Vậy lựa chọn còn lại nếu như ta chọn sẽ như thế nào? Ngã rẽ kia nếu ta đi sẽ dẫn ta đến đâu? Ngay cả trong hiện tại, khi đứng trước những lựa chọn, ta đôi khi loay hoay, bối rối phải đưa ra quyết định. Chọn đường này liệu có ổn không? Không chọn cái kia, liệu sau này có hối hận hay không? Tôi đã thấy điều này liên tục và thường xuyên ở rất nhiều người. Hôm nay trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn một góc nhìn mà đã giúp ích cho tôi rất nhiều mỗi khi tôi đi qua những bước chuyển trong cuộc đời mình, hoặc đứng ở ngã ba đường của những lựa chọn. Hy vọng rằng chia sẻ này sẽ có ích cho bạn. Trước hết, hãy để tôi hỏi bạn một câu hỏi. Khi bạn còn nhỏ, bạn có bao giờ dành thời gian tưởng tượng xem lớn lên mình sẽ làm gì? Làm một họa sĩ, một doanh nhân hay bác sĩ? Khi trưởng thành hơn, bạn đã từng đứng ở ngã ba đường với những câu hỏi như: mình có nên kết hôn? Mình nên chọn ngành nào để học? Mình nên sống ở đây hay chuyển tới một thành phố khác? Bạn thân mến, mỗi khi chúng ta đưa ra một lựa chọn, đó là lúc mà ta bỏ lại rất nhiều những ngã rẽ tiềm năng khác. Chúng ta có thể thử nghiệm nhiều thứ, có thể sống nhiều cách, nhưng cuối cùng vẫn sẽ luôn có rất nhiều những lựa chọn khác bị bỏ qua, đơn giản bởi vì ta không có thời gian để làm tất cả. Nếu bất cứ khi nào bạn tự hỏi mọi thứ sẽ có thể như thế nào nếu mình lựa chọn con đường khác, thì hãy đừng biến nó trở thành sự nuối tiếc và nỗi buồn, bởi vì bạn đã không thể lựa chọn. Mỗi câu hỏi tự vấn như vậy giúp mở ra cho bạn cả một kho báu của sự thấy biết về con người bạn và những mong muốn sâu thẳm bên trong. Ví dụ, tôi luôn hứng thú và quan tâm về những người có đời sống giản dị, tĩnh lặng. Tôi cũng rất thích việc viết lách và vẽ tranh. Nhưng ngay bây giờ, tôi đang ở đây với những lựa chọn mình đã đưa ra. Mặc dù tôi rất hài lòng với cuộc sống lúc này, tôi vẫn muốn tới thăm những cuộc đời mình đã chưa chọn sống, những con đường mình đã không chọn đi, để xem có khía cạnh nào của những lựa chọn ấy có thể làm giàu có thêm những trải nghiệm và cuộc sống hiện tại của mình hay không. Khi ta không lựa chọn chúng, không có nghĩa ta phải loại bỏ chúng hoàn toàn ra khỏi cuộc sống của mình và coi nó là thứ không tốt. Nó đơn giản chỉ là lựa chọn chưa phù hợp với mình ở thời điểm đó mà thôi. Không có nghĩa ta phải đoạn tuyệt với nó trong sự miễn cưỡng. Quay trở lại với tình yêu viết lách của tôi. Ngay từ nhỏ, tôi đã có hứng thú đặc biệt với việc viết ra những suy nghĩ, những cảm nhận của mình về cuộc sống xung quanh. Mặc dù tôi không lựa chọn để trở thành một nhà văn, nhưng tôi vẫn tự học, tự đọc về cách viết văn mỗi khi có thời gian. Đối với đam mê vẽ tranh và trở thành một họa sĩ, dĩ nhiên tôi cũng đã không chọn con đường này. Nhưng tôi vẫn tranh thủ học vẽ và coi đó như một cách để thư giãn và nuôi dưỡng sự sáng tạo trong mình giữa những bộn bề của công việc. Nào, chúng ta không thể cùng lúc sống nhiều cuộc đời khác nhau, không thể cùng lúc bước chân trên nhiều ngả đường riêng biệt.
cũng không thể khám phá mỗi lựa chọn đến tận cùng. Nhưng sẽ không có gì ngăn cản chúng ta không thể mang một chút cảm hứng từ những phiên bản khác nhau của chính mình để đưa vào hiện tại. Chúng ta vốn là những tồn tại không giới hạn. Phiên bản của ta lúc này chỉ là một phiên bản mà ta lựa chọn cho cuộc sống hiện tại của mình mà thôi. Và với lựa chọn đó, nó cho chúng ta những sự hiểu biết và những trải nghiệm trong hiện tại. Nhưng không có nghĩa nó là tất cả những gì ta có thể là. Bạn lựa chọn là một doanh nhân, không có nghĩa đó là tất cả những gì bạn là. Trong bạn vẫn có những tiềm năng bạn chưa khám phá, vẫn có những góc, những mảnh mà bạn chưa chạm tới, vẫn có những phiên bản mà bạn chưa cho ra đời. Đối với tôi, mỗi khi tôi mệt mỏi hay có những thách thức trong cuộc sống, mỗi khi tôi cảm thấy dòng chảy của sự sáng tạo bị tắc nghẽn, đó là lúc mà tôi để cho những cuộc đời tôi chưa lựa chọn, những tiềm năng tôi chưa khám phá có cơ hội truyền cảm hứng cho tôi. Chúng ta thực ra sẽ không bỏ lỡ, bỏ phí bất cứ điều gì cả khi chúng ta cho phép những đam mê khác nhau được sống trong mình theo một cách nào đó, dù là rất nhỏ thôi. Bạn biết không, khi làm video này, tôi không biết bạn sẽ đón nhận như thế nào. Liệu bạn có thể đồng điệu với những chia sẻ này hay không? Tôi biết rằng thường chúng ta luôn lo lắng khi đứng trước những lựa chọn mang tính quyết định trong cuộc đời mình. Bản thân tôi cũng không phải là một ngoại lệ. Nhưng có một điều mà tôi biết, đó là sau 2 năm trở về Việt Nam, có nhiều lúc tôi cũng tự hỏi, lẽ ra mình có nên ở lại Anh và tiếp tục đời sống bên đó, học thêm một chuyên ngành biên kịch tại Học viện Điện ảnh London? Lẽ ra mình có nên để các con tiếp tục sống và học ở Anh trong môi trường mà chúng đã quá quen thuộc, có bạn bè, có cộng đồng, thay vì sống trong một khu rừng như bây giờ? Mặc dù đây là những câu hỏi mà giờ đây tôi thấy bản thân mình đã hoàn toàn an ổn, nhưng đã có những lúc tôi băn khoăn không biết mình đã đưa ra một lựa chọn sai hay không. Và cũng chính trong quá trình này, tôi nhận ra một điều rằng thực sự không có lựa chọn đúng hay sai, bởi mỗi lựa chọn sẽ cho ta những cơ hội tuyệt vời để phát triển và thấu hiểu chính mình. Mặc dù hiện tại các con không sống ở Anh, nhưng tôi giúp hai bạn mang những gì các bạn hiểu biết về nước Anh, mang những trải nghiệm ở đó về đây để từng bước tạo dựng nên một cộng đồng của chính các con. Mặc dù hiện tại tôi không theo đuổi việc viết lách và học biên kịch tại Anh, nhưng tôi biết từ sâu thẳm tôi vẫn luôn yêu thích việc đọc, việc viết, việc tìm hiểu về các kịch bản xuất sắc mỗi khi có thời gian. Tôi vẫn để cho ngã rẽ mà tôi chưa chọn đó được sống trong mình và làm giàu có cho cuộc sống hiện tại của tôi. Mặc dù tôi biết giờ đây tôi đang chưa sống với phiên bản cuộc đời đó. Và thực tế đó là tôi vẫn đang viết mỗi ngày. Các khóa học, các bài viết, các kịch bản quay video, đó là thứ mà tôi vẫn làm thường xuyên mỗi ngày. Có thể nói rằng bằng cách về Việt Nam, chính đam mê viết lách trong tôi lại được biểu hiện một cách vô cùng thú vị và hữu ích, không chỉ cho cá nhân mình mà cho rất nhiều người. Bằng một cách nào đó, đam mê và lựa chọn ấy vẫn đang sống trong tôi. Bạn thân mến, khi chúng ta nhìn nhận như vậy, ta sẽ cảm thấy bớt lo sợ hơn khi phải đưa ra một lựa chọn. Bởi mỗi lựa chọn đều ẩn chứa trong đó rất nhiều tiềm năng mà bạn không thể dự tính trước được. Và mọi lựa chọn đều có những bài học, những trải nghiệm quý giá đi kèm với nó. Bạn thực ra không bỏ phí điều gì đâu, bởi ngay cả với những lựa chọn bạn chưa thể thực hiện được, vẫn có những cách, dù là nhỏ thôi, để cho phép chúng được tiếp tục sống trong bạn. Và biết đâu một ngày nào đó, nó sẽ trở thành một thứ gì lớn lao hơn bạn nghĩ rất nhiều. Hãy lấy câu chuyện của tôi làm ví dụ. Tương tự, nếu như bạn đứng trước một sự lựa chọn về tương lai, thì bạn thân mến, nếu như lúc này có một thứ gì đó đang thôi thúc trái tim của bạn, một khao khát về một hướng đi khiến bạn cảm thấy hào hứng và không thể không nghĩ tới, thì hãy mạnh dạn,
Hãy can đảm cho phép bản thân mình được lựa chọn nó. Bạn sẽ khám phá ra rất nhiều điều về bản thân, về cuộc sống. Đừng quá bận tâm về những điều thế nhưng liệu rằng. Hãy nhớ, lựa chọn nào cũng đều giúp ích cho sự phát triển của bạn, nếu như bạn hết lòng vì nó. Vậy thì còn gì tuyệt vời hơn khi bạn có thể lựa chọn những thứ khiến cho trái tim bạn hạnh phúc. Ngay lúc này đây, tôi không biết bạn đang đứng trước những sự lựa chọn như thế nào. Tôi chỉ muốn gửi tới bạn thật nhiều tin yêu và can đảm để bạn có thể tự tin bước tới với một sự thấy biết rằng sự lựa chọn bạn đưa ra lúc này sẽ là một phương tiện tuyệt vời để giúp bạn thấu hiểu về bản thân và cuộc đời. Biết ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Xin chúc bạn một ngày an vui. Hẹn gặp lại trong chia sẻ tiếp theo. Tôi là Ruby Nguyễn, and I love you. Nếu bạn thấy nội dung này có giá trị, hãy nhấn nút chia sẻ hoặc gửi cho những người mà bạn biết đang cần nghe nhé. Rất có thể một ai đó sẽ trở nên tuyệt vời hơn nhờ vào sự chia sẻ hào phóng của bạn. Cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video mới nào. Ngoài ra, hãy để lại một vài dòng trong phần bình luận để chúng ta có thể kết nối sâu thêm bạn nhé. Cảm ơn bạn vì đã ở đây.